Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau cú đào thoát ngoạn mục, Hạ Vân Chi vội vã trở về Kỳ Linh Sơn, nàng quỳ rạp trước một thạch thất để thỉnh tội với Dư Bá. Sau khi được hỏi về những chuyện đã xảy ra, cô nàng kể lại việc cả nhóm bị một tu sĩ Nguyên Anh Kỳ bí ẩn chặn đường. Người kia không chỉ cướp mất Mộc Linh Anh mà còn ra tay với toàn bộ đồng bọn, bao gồm cả đám người của Quỷ Linh Môn. Kết quả, tất cả đã bị diệt khẩu không còn một mống, chỉ riêng nàng may mắn thoát được. Trong thạch thất, vị Dư Bá nghe xong thì bán tín bán nghi, một tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ có thể phát hiện kẻ địch từ xa mấy trăm dặm, thần thông cỡ đó sao lại để cho một con cá nhỏ như Hạ Vân Chi chạy thoát được. Lão ta bèn cho Hạ Vân Chi lui ra, coi như chuyện này tạm thời cho qua. Hạ Vân Chi thở phào nhẹ nhõm, cung kính rời đi, nhưng bóng lưng nàng vừa biến mất, không khí trong thạch thất lập tức thay đổi. Vị Dư Bá quay về phía bóng tối, cất giọng lạnh lùng nói: "Ngươi thấy sư muội ngươi nói thật hay giả?" Từ trong bóng tối, một gã trung niên mắt to mày rậm hiện ra và cung kính đáp: "Con đã dùng bí thuật cảm ứng, tim của Hạm sư muội chỉ loạn nhịp đúng vào lúc nói đến đoạn chạy thoát, chắc chắn có điều che giấu ở đây." Nghe một lời này, vị Dư Bá hừ lạnh một tiếng rồi đáp: "Ta cũng nghĩ vậy, nếu không phải nể mặt sư phụ nó, ta đã dùng siêu hồn thuật xem nó giấu cái gì rồi." Thì ra, tất cả chỉ là một màn kịch, hai lão hồ ly này không tin một lời nào, nhưng vì quan hệ phức tạp trong tông môn nên không tiện ra tay. Sau đó, hai người bắt đầu bàn về chuyện Mộc Linh Anh bị mất. Lúc này, một bí mật động trời mới được hé lộ. Ngựa Linh Tông đang âm thầm thực hiện một kế hoạch kinh thiên gọi là bí pháp ngũ hành linh anh. Chúng luyện ra 5 loại linh anh mang thuộc tính kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, sau đó sẽ cho chúng dung hợp với các đệ tử kết đan kỳ, giúp những đệ tử này trực tiếp sở hữu tu vi và thần thông của tu sĩ Nguyên Anh kỳ. Mục tiêu cuối cùng là tạo ra một đội quân Nguyên Anh đủ sức lật đổ Hợp Hoan Tông để xưng bá ma đạo. Tuy nhiên, con Mộc Linh Anh bị Hàn Lập cướp đi lại là một cá thể đặc biệt. Nó từng tự sinh ra linh trí, lén học bí thuật của tông môn và hung hãn đến mức nuốt chửng cả Nguyên Anh của một trưởng lão. Bởi thế, hai lão quái này tin rằng nếu đệ tử nào dung hợp được với con linh anh này, thần thông có thể đạt tới Nguyên Anh trung kỳ. Tuy nhiên, trước khi dung hợp, họ không những không thể tăng sức mạnh cho linh anh mà còn phải tìm cách làm suy yếu nó đi, để tránh nó cắn trả, nuốt luôn nguyên thần của đệ tử. Cũng trong lúc này, ở tại Khê Quốc, Hàn Lập cuối cùng cũng trở về động phủ của mình tại Lạc Vân Tông. Việc đầu tiên hắn làm là ném Liễu Ngọc vào một tĩnh thất, sau đó đi kiểm tra mộ phái linh, thấy nàng vẫn đang bế quan thì rất hài lòng. Kế đó, Hàn Lập đi bái kiến hai vị trưởng lão của tông môn. Khi nghe hắn kể chuyện tiện tay làm thịt vài tên tu sĩ kết đan của phe ma đạo trên đường về, Trình Thiên Khôn và Lữ Lạc không những không lo mà còn vỗ đùi khen hay, hả hê ra mặt. Chuyển cảnh đến động phủ của Hàn Lập, Liễu Ngọc vừa tỉnh dậy trong một mật thất thì liền thấy đối diện là một thiếu nữ xinh đẹp. Sau vài câu trao đổi, cô nàng biết mình đang ở trong xào huyệt của Thiên Đạo Minh, trong lòng lập tức chìm xuống đáy vực. Sau khi trả lời những thắc mắc của đối phương, Ngân Nguyệt liền dẫn Liễu Ngọc đến đại sảnh. Ở đó, Hàn Lập đang thản nhiên ngồi trên ghế đá như một con thiết tê thú hung hãn bị nhốt trong lồng ánh sáng. Vừa liếc mắt, Liễu Ngọc đã nhận ra đây là linh thú của phó gia mới bị diệt tộc. Trong lòng không khỏi kinh hãi, nàng xác định người trước mặt là một kẻ ra tay tàn độc. Lúc này, để ra mặt đối phương, Hàn Lập chỉ nhẹ nhàng búng ngón tay, một tia điện bắn ra, lập tức xuyên qua lớp cấm chế, đánh cho con thiết tê thú đang hùng hổ lập tức ngã lăn ra đất. Liễu Ngọc chứng kiến cảnh đó, trái tim như bị bóp nghẹt, nhìn sắc mặt trắng bệch của nàng, Hàn Lập lạnh lùng quay sang bình thản lên tiếng: "Nói đi, tại sao các ngươi lại theo dõi ta?" Biết không thể chối cãi, Liễu Ngọc đành khai ra toàn bộ sự thật về Mộc Linh Anh và bí thuật cảm ứng của nàng và Hạm Vân Chi. Sau khi nắm được thông tin cơ bản, Hàn Lập tiếp tục ép hỏi về công dụng của Mộc Linh Anh. Dưới ánh mắt lạnh như băng của hắn, Liễu Ngọc không dám giấu giếm, đành kể tuốt tuần tuột về kế hoạch sản xuất tu sĩ Nguyên Anh của Ngự Linh Tông. Khi nghe đến chuyện có thể trực tiếp tiến vào Nguyên Anh kỳ, Hàn Lập cũng phải giật mình, nhưng hắn nhanh chóng nhận ra sơ hở và hỏi thẳng những mặt hạn chế của việc này. Lúc bấy giờ, Liễu Ngọc như đã buông xuôi, nàng khai ra nốt những điểm yếu chí mạng của bí thuật, đó là tu sĩ dung hợp sẽ không có tuổi thọ của Nguyên Anh kỳ và tu vi vĩnh viễn không thể tăng tiến. Sau khi đã moi được hết thông tin, Hàn Lập đột nhiên chuyển chủ đề, nhìn nàng bằng ánh mắt thưởng thức, thanh âm hắn vang lên nói: "Mấy con lục dực xương công của ngươi cũng không phải vật tầm thường, lấy ở đâu ra vậy?" Ở phía đối diện, ban đầu Liễu Ngọc có chút ngơ ngác, nhưng suy tư một lát, nàng cũng thành thật kể lại chuyện mình may mắn tìm được ổ trứng trùng cổ. Hàn Lập nghe xong, khóe miệng nhếch lên một nụ cười thâm sâu, sau đó hắn đưa ra một lời đề nghị khiến tim Liễu Ngọc như ngừng đập. "Ta rất có hứng thú với lục dực xương công của ngươi và ta có cách giúp chúng tăng cấp trong thời gian ngắn. Ta và ngươi là một giao dịch nhé. Ta sẽ giúp ngươi nuôi trùng, nhưng trứng chúng đẻ ra phải thuộc về ta. Ngoài ra, nghe nói khu trùng thuật của Ngự Linh Tông các ngươi có chỗ độc đáo, có thể chỉ giáo một chút không?" Nghe đến 3 chữ khu trùng thuật, Liễu Ngọc cảm giác như sét đánh ngang tai. Đây là bí thuật trấn phái của Ngự Linh Tông, tiết lộ cho người ngoài là tội phản môn. Sắc mặt cô nàng lập tức trắng bệch, trong lòng không ngừng kêu khổ, rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan như thế này, nàng phải làm sao mới có thể không bị mất mạng. Đến đây thì cũng hết tập 166 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.